Và năm mới bước chân này đó, xin kính chúc cô chú anh chị và các bạn một mùa xuân an khang thịnh vượng, vạn sự như ý và làm ăn tiếp tàn. Hả? Thôi, quay chi? Coi tiếp thôi rồi. Có gì lạ đâu quay.
Giờ thì màn bắn pháo bông đã xong thì bước chân đây đó và đây đó Đồng Tháp cũng gửi lời kính chúc cô chú anh chị và các bạn và các vị khán giả năm mới an khang thịnh vượng, vạn sự kiết tường. Và giờ đây thì bước chân đây đó và đây đó Đồng Tháp xin cùng cô chú anh chị cùng đi một đoạn đường nữa thì chúng ta xin dừng lại hết cô chú anh chị. Chúc cô chú anh chị một năm mới an khang thịnh vượng, vạn sự như ý nha. Giờ thì thời khắc giao thừa của chúng ta cũng sắp đến rồi cô chú anh chị ơi. Đâu mất? Mất rồi. Giờ thì bà con đang chuẩn bị về nè cô chú. Vừa qua thì chúng ta đã xem được một màn pháo hoa rực rỡ tại thành phố Sa Đéc, nha cô chú anh chị, và thành phố ngàn hoa là thành phố hoa hồng đó cô chú anh chị. Nơi đây thì bà con đang xem những tràng pháo hoa rực rỡ và giờ đây thì bà con đang chuẩn bị lên đường đi về nhà mình để đón giao thừa, phản khắc của thời năm cũ giao thừa với năm mới, và chúng ta đã thêm một cái tuổi mới nữa cô chú. Giờ đây thì đông nghẹt hết nè, bà con mình từ phương xa đến thành phố Sa Đéc của chúng ta để ngắm hoa, các tiểu phẩm và sau đó thì cùng xem pháo hoa. Và giờ đây thì bà con đã chuẩn bị đi về để đón giao thừa, thời khắc năm cũ bước qua năm mới ha. Và một lần nữa thì bước chân đây đó và đây đó Đồng Tháp kính chúc cô chú anh chị bước sang năm mới nhiều sức khỏe, an khang thịnh vượng, vạn sự kiết tương, và muốn gì được đó nha cô chú anh chị. Quá xa đông luôn à. Giờ đây thì bước chân sẽ cùng cô chú anh chị mình đi tiếp ha. Đây bà con đang đi về nè cô chú anh chị. Giờ thì chúng ta thấy là thời khắc năm cũ đã sắp khép lại rồi và đã mở cánh cửa cho mùa xuân năm 2024 đã bắt đầu mở ra để đón một cái thịnh vượng, những cái phát tài và những cái như ý của chúng ta ha. Quá sẽ đẹp luôn. Và bước chân đây đó cảm giác là nơi đây sức chứa của quảng trường này trên 1 triệu người trong đêm nay cô chú anh chị. Quá xa luôn rồi. Giờ này các cô chú đang lội về nè, mau về để đón giao thừa ha. Thời khắc giao thừa cũng sắp đến rồi. Sa Đéc thì màn bắn pháo hoa diễn ra vào lúc 10 giờ của chú anh chị, và diễn ra được 15 phút là đến 10 giờ 15 phút là sẽ khép lại và bà con mình sẽ đi về nhà để đón giao thừa cùng với gia đình ha. Dạ con đi vợ. Ở nhà chị. Rồi. Nơi đây là quảng trường Bác Hồ của thành phố Sa Đéc của chúng ta cô chú anh chị. Đông kinh khủng luôn. Bên kia kìa cô chú thấy hàng triệu người luôn. Ông bóng rồi, phải rồi.
Quá xá đông của chú anh chị ơi. Bên đây là hàng triệu con tim luôn nè. Quảng trường Sa Đéc năm nay cô chú anh chị thì sức chứa là khoảng là 1 triệu người ăn lên cô chú anh chị, và nhiều bà con và nhiều anh chị em đã về đây để đón giao thừa cô chú anh chị, và đón màn pháo hoa rực rỡ năm 2024 để đón mừng cái năm cũ khép lại và năm mới mở ra, để có nhiều cái thịnh vượng tài lộc trong cái năm mới ha. Giờ đây thì chúng ta thấy là đã thưa bà con rồi, thì năm cũ đã qua, năm mới đã đến hả cô chú anh chị. Đây hiện tại quá xá đông luôn rồi. Chất này cô chú anh chị là mọi người đều đổ ra ngoài xe hết, cho nên là ngoài lộ chất này là chặt cứng ngoài luôn. Thì bước chân sẽ cập nhật ra tới lộ luôn để xem như thế nào hết cô chú anh chị. Xin mời bé Đặng Võ Minh Thắng 13 tuổi quay trở về khu vực sân khấu có Út Diễm đang chờ. Đây, mình sẽ tiến nhanh ra lộ để xem ngoài lộ như thế nào để cập nhật cho cô chú anh chị mình xem ha. Quá xa đông của chú anh chị ạ. Ôi ơi, ngoài lỗi cái này em thấy ngư xe quá chân kìa cô chú ơi. Để chúng ta ra ngoài lộ để xem ha. Ôi sao chưa về nữa mấy em. Bạn Trần Thị Mỹ Duyên lớp 9A1, hiện tại bạn đang ở đâu? Quay về khu vực sân khấu có người thân đang chờ. Dạ, qua giờ này thì em đi ra tới lộ của chú chị. Thì hầu như là chúng ta ra trễ, bà con đã về bớt rồi ha. Và lộ xá giờ đây thì cũng đã bớt khách rồi. Thì em xin tạm dừng lại clip này tại đây ha. Kính chúc cô chú anh chị năm mới an khang thịnh vượng, vạn sự cát tường nha. Em xin chào ạ.